Sức mạnh của sự im lặng trong trading, khi im lặng cũng là một quyết định. Bạn có từng ngồi trước màn hình, tay đặt trên chuột, tim đập dồn dập, ánh mắt dõi theo từng cây nến bật nhảy. Thị trường chuyển động như một dòng sông cuộn xiết và bạn đứng trên bờ như bị hút vào xoáy nước. Bạn nghĩ, nếu không nhảy vào ngay, mình sẽ bỏ lỡ tất cả. Nhưng bạn đã bao giờ dừng lại và tự hỏi, điều thông minh nhất mình có thể làm lúc này, có khi lại là không làm gì cả. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ học cách giao dịch, mà còn học cách lắng nghe thị trường như lắng nghe chính nội tâm mình. Trong hành trình hôm nay, ta sẽ cùng ngồi lại, buông chuột xuống, thở thật sâu và ngẫm làm thế nào mà sự im lặng lại trở thành một trong những vũ khí mạnh mẽ nhất của nhà giao dịch tỉnh thức. Khi im lặng cũng có giọng nói. Trong một thế giới hỗn loạn bởi thông tin, dữ liệu, tín hiệu, chỉ báo, thì sự im lặng trở nên quý hiếm và có sức mạnh kỳ lạ. Không giao dịch không có nghĩa là trốn chạy. Không vào lệnh không có nghĩa là yếu đuối. Đó là sự lựa chọn có ý thức. Một sự lựa chọn phát xuất từ sự sáng suốt, từ một tâm thế không còn bị chi phối bởi nỗi sợ hay lòng tham. Chính trong khoảnh khắc im lặng, ta mới nghe được tiếng nói thật sự của thị trường và của chính mình. Ảo tưởng về kiểm soát, khi càng cầm chặt, càng mất nhiều. Chúng ta lớn lên trong một xã hội dạy rằng phải kiểm soát để thành công. Phải luôn hành động, phải luôn chiến đấu. Thế nhưng trong trading, càng cố kiểm soát, bạn càng dễ đánh mất sự kiểm soát. Giải mã bản năng, tâm trí không thích bất định. Khi nến giật mạnh, khi tin tức bất ngờ, bộ não bạn gửi đi tín hiệu, làm gì đó đi. Và bạn click chuột không phải vì có cơ hội, mà vì không chịu nổi cảm giác không làm gì. Thị trường, tấm gương của nội tâm. Thị trường không quan tâm bạn giỏi đến đâu, học bao nhiêu sách, phân tích bao nhiêu công cụ. Nó chỉ phản chiếu lại tâm lý của bạn. Muốn điều khiển thị trường là ảo vọng. Muốn hiểu chính mình, đó mới là con đường thật. Hành động liên tục, kẻ thù vô hình của tâm trí. Trading nghiện không vì tiền, mà vì dopamine. Bạn có bao giờ cảm thấy hưng phấn kỳ lạ chỉ vì đặt một lệnh? Dù thắng hay thua, cái khoái cảm ấy vẫn đến. Đó là dopamine, hormone phần thưởng, giống như khi bạn kéo máy đánh bạc hay thắng một ván game. Và thế là bạn giao dịch không vì chiến lược mà vì cảm giác. Bạn không trading vì bạn nên, mà vì bạn không chịu nổi cảm giác không làm gì. FOMO, nỗi sợ vô hình giết chết sự bình thản. Giá đang chạy kìa, vào nhanh. Thằng bạn vừa khoe lệnh vàng thắng 100 pip, mình mà không vào thì... FOMO không chỉ giết tiền, nó giết sự sáng suốt. Nó khiến bạn rơi vào vòng xoáy luôn phải làm gì đó, thay vì dừng lại và lắng nghe thị trường. Tiếng ồn và tín hiệu, sự phân biệt của người tỉnh thức. Trên biểu đồ có hàng nghìn chuyển động mỗi ngày. Nhưng bạn có biết, hơn 90% trong đó là nhiễu loạn. Người mới nhìn thấy sóng, người có kinh nghiệm nhìn thấy mô hình. Người tỉnh thức nhìn thấy cả sự im lặng giữa hai làn sóng. Khi bạn tĩnh lặng, bạn phân biệt được đây là cú nhảy hoảng loạn của đám đông, đây là cú gầy tay của market maker, đây mới là một pha tích lũy âm thầm. Nghệ thuật quan sát, không làm gì nhưng biết tất cả. Kiên nhẫn không phải là chờ, mà là biết chờ. Có những ngày, lệnh không vào là lệnh đẹp nhất. Không vì sợ hãi, mà vì bạn biết đây không phải là thời điểm của mình. Im lặng là hành động của người chủ động, không phải kẻ bị động. Đứng ngoài thị trường để nhìn sâu vào tâm lý con người. Thị trường là nơi phơi bày cảm xúc tập thể, sợ hãi, tham lam, kỳ vọng. Khi bạn đứng ngoài, bạn không bị cuốn vào, bạn thấy rõ hơn. Bạn thấy dòng tiền âm thầm chảy. Bạn thấy những cây nến giả vờ chỉ để dụ người nôn nóng nhảy vào. Buông bỏ ảo vọng để đón nhận sự sáng suốt. Dự đoán, con dao hai lưỡi. Khi bạn cố đoán đỉnh đáy, cố tìm điểm đảo chiều, bạn dính chặt vào kỳ vọng. Và khi thị trường không theo kỳ vọng đó, bạn bắt đầu phá vỡ kỷ luật. Im lặng là cách bạn rút lui khỏi ảo tưởng và trở lại với sự thật. Bạn không còn đoán, bạn quan sát. Bạn đón nhận điều đến như một người thiền định nhìn mây trôi mà không níu giữ. Làm chủ nghệ thuật không giao dịch. Không giao dịch không phải là lười biếng. Đó là một phần quan trọng của hệ thống giao dịch. Thiết lập khoảng lặng trong chiến lược. Có những giờ không bao giờ giao dịch. Có những ngày thiền chat, chỉ nhìn, không làm. Có những lệnh ảo để tập phân tích mà không vào tiền. Thực hành giao dịch trong im lặng. Không khoe, không hưng phấn, không tự hào vì thắng, không tự ti vì thua. Chỉ nhẹ nhàng ghi nhật ký,
chỉ thầm lặng cải thiện. Như một người võ sư luyện công trong rừng, không ai biết đến, nhưng một khi xuất hiện, mọi đòn đều chí mạng. Ngồi yên giữa bão giông mới là người mạnh thật sự. Trading không dạy bạn cách làm giàu nhanh, mà dạy bạn làm chủ chính mình. Trong cơn bão của thị trường, kẻ yếu thì hoảng loạn, kẻ nóng thì nhảy vào, kẻ mạnh ngồi yên. Ngồi yên không phải là cam chịu. Ngồi yên là sự lựa chọn của người đã hiểu, cơ hội lớn nhất chỉ đến với người kiên nhẫn nhất. Bạn không chống lại bão, bạn trở thành cái cây biết gập mình trong gió. Trading không phải là chiến thắng thị trường, mà là chiến thắng chính mình. Bạn có thể thắng một lệnh, nhưng vẫn thua cả hành trình nếu bạn chưa hiểu chính mình. Trading không phải là nghề, không phải là sở thích, không phải là trò đỏ đen. Nó là một hành trình thiền định, nơi mỗi cây nến là một bài học, mỗi cú rút nến là một phép thử. Và mỗi phiên giao dịch là một chiếc gương phản chiếu tâm thức. Không làm gì cũng là một chiến lược. Nếu bạn thấy mình đang hoảng loạn, nếu bạn thấy mình đang vào lệnh chỉ vì muốn làm gì đó, hãy dừng lại, hãy hít một hơi thật sâu. Không làm gì cũng là một chiến lược. Im lặng là không gian bạn cần để thấy rõ mọi thứ. Im lặng là lúc bạn thoát khỏi vòng xoáy. Im lặng là khởi điểm của sự tỉnh thức. Cảm ơn bạn đã ngồi lại và cùng mình ngẫm. Nếu bạn thấy điều gì trong bài viết này chạm vào nội tâm của bạn, hãy giữ lại cho riêng mình hoặc chia sẻ cho người bạn nghĩ rằng họ cần. Hãy nhớ, đôi khi chính trong khoảnh khắc bạn không làm gì cả, bạn lại tiến xa hơn bất cứ lúc nào. Chúc bạn một hành trình trading không chỉ lợi nhuận mà còn đầy tỉnh thức, sâu sắc và bình an.